Chào mừng quý vị và các bạn trở lại với Việt Nam Road Trip. Các bạn nhìn thấy tôi ngồi rất là thảnh thơi ở cái lòng hồ Na Hang không? Nhưng mà để mà được ngồi ở đây thì chúng tôi đã phải trải qua một hành trình cực kỳ vất vả nhưng cũng đầy ý nghĩa và đầy trải nghiệm thú vị. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một chút về hành trình của tôi trước khi nói về người bạn đồng hành là chiếc Toyota Innova Venturer. Chúng tôi đã vượt qua khoảng gần 1000 km. Đích đến đầu tiên đó là mảnh đất Cao Bằng, đất Trùng Khánh. Chúng tôi đã trao những phần quà là những chiếc áo ấm, những cái đồ dùng học tập và những cuốn tập cho các em nhỏ ở trường Tân Phong, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng. Đó là một cái điểm trường xa xôi nhất của huyện Trùng Khánh, rất khó khăn, rất vất vả. Chiếc xe cùng với chúng tôi đã phải vượt đường rừng giữa cái trời mưa lầy lội để có thể đưa được những món quà đấy trao tới tận tay của các em. Sau đấy thì chúng tôi lại có một giây phút thảnh thơi, cực kỳ thảnh thơi nhưng đầy trải nghiệm, rất là năng động. Đó là lấy cái chiếc thuyền hơi ở trong chiếc cốp Innova này ra, bơm lên, lắp máy vào, lắp tất cả những cái dụng cụ của nó vào và chạy trên dòng sông Quây Sơn, một dòng sông cực kỳ đẹp, nước xanh ngắt, là dòng sông chính tạo nên thác Bản Dốc rất đẹp của đất nước Việt Nam chúng ta. Sau đó thì chúng tôi tiếp tục về núi Thủng của Cao Bằng. Cái mặt đường lúc đấy nó là đất thịt, nó trơn như mỡ luôn. Và chiếc xe đã phải rất vất vả để có thể vào được cái chân núi Thủng đó. Sau đó chúng tôi lại tiếp tục di chuyển về phía tây của tỉnh Cao Bằng, sang tới huyện Bảo Lạc, vượt qua một cung đèo độc nhất và tôi nghĩ là hiểm trở bậc nhất của Việt Nam, nối giữa Thông Nông và Bảo Lạc. Đó chính là đèo Khâu Cốc Trà, một cung đèo 15 tầng với 14 khúc quanh. Sau đó thì chúng tôi sang Bảo Lạc. Từ Bảo Lạc chúng tôi về Na Hang, đi theo cái con đường qua Đường Âm, qua Thượng Nông, qua Thượng Giáp, cũng là một cung đường rừng. May mắn gặp được một cái biển mây rất là đẹp và bây giờ thì ngồi ở đây. Và tôi muốn nói lời cảm ơn rất nhiều tới người bạn đồng hành, chiếc Toyota Innova Venturer đã giúp chúng tôi thực hiện một hành trình cực kỳ ý nghĩa như thế. Với chiếc xe này thì tôi sẽ phải nói cái phần tôi hứng thú nhất, cái phần mang lại cho tôi nhiều trải nghiệm nhất, đó chính là chạy trên địa hình off-road, trơn trượt, bùn lầy, dốc cao đầy đá sỏi và đường đèo. Cái dòng xe Innova nói chung và cái phiên bản Venturer nói riêng thì nó là một chiếc MPV đúng nghĩa. Các bạn để ý nhé. Thực ra thì trên thị trường Việt Nam bây giờ có rất nhiều những chiếc MPV khác, nhưng mà nó là dạng 5+2 chứ không phải là dạng 7 chỗ. Chúng tôi trải qua rất nhiều đoạn phải đi đường bùn, đường lầy, đường khó khăn, nhưng mà chiếc xe vẫn có thể vượt qua. Thì vì sao chiếc xe lại có thể vượt qua được? Thì nó có rất nhiều yếu tố. Đầu tiên thì cái khoảng sáng gầm xe là lớn, 178mm. Chính cái khoảng sáng gầm xe như thế cũng giúp cho chiếc xe có thể băng qua địa hình xấu rất là dễ. Thứ hai nữa là hệ thống động lực của xe là để sử dụng động cơ 2.0 lít và hộp số tự động 6 cấp, có hộp số tay là số S, cũng như là cái chế độ lái là Power Mode, giúp cho tôi có thể tối ưu cái sức mạnh của xe để vượt lên những con dốc hoặc là vượt lên những cái hố bùn lầy. Và đặc biệt nó đến từ chính cấu tạo của chiếc xe, đó chính là hệ thống dẫn động cầu sau, khác hoàn toàn so với những chiếc MPV kiểu 5+2 khác. Họ sử dụng cái hệ thống dẫn động cầu trước dựa trên khung gầm của những chiếc sedan. Với chiếc xe này, hệ thống khung gầm cũng hoàn toàn khác, nó là khung gầm dạng rời luôn. Và cái hệ thống dẫn động cầu sau dạng cầu cứng giống như trên những chiếc xe bán tải. Chính hệ thống dẫn động cầu sau này nó có rất nhiều ưu điểm. Ví dụ như nó giúp cho chiếc xe có thể tải nặng hơn. Các bạn có thể chất đồ lên rất nhiều trên cốp nhưng mà cái phần đuôi xe ấy, nó không bị xệ xuống. Và bằng chứng là chúng tôi đã chất một chiếc thuyền, riêng cái vỏ thuyền đã nặng hơn 40kg, chưa tính đến máy thuyền, chưa tính tất cả các đồ khác, các đồ từ thiện cho các em nhỏ nữa, rất là nhiều, mà chiếc xe vẫn có thể băng vượt qua rất nhiều đoạn đường bùn lầy. Thì cái dẫn động cầu sau dạng cầu cứng như thế nó còn có tác dụng tạo cái lực đẩy tốt hơn trong những cái trường hợp mà các bạn phải lên dốc cao, trong cái hợp đường off-road bùn lầy. Và cái cơ cấu dẫn động truyền cầu cứng thì nó cũng bền bỉ hơn, nó ít khi phải bảo dưỡng bởi vì nó nằm kín ở trong một cái cầu như thế. Thêm một cái ưu điểm nữa của hệ thống dẫn động cầu sau dạng cầu cứng trên chiếc
Innova Venturer đó chính là bánh trước chỉ còn nhiệm vụ dẫn hướng. Đối với những chiếc MPV khác thì bánh trước vừa làm nhiệm vụ dẫn hướng, vừa làm nhiệm vụ truyền lực, tức là hệ thống dẫn động cầu trước đó các bạn. Lúc đó thì chiếc xe sẽ vừa phải đánh lái, vừa phải kéo, nên là sẽ khó khăn hơn, chật vật hơn trong những điều kiện đường xấu, đường bùn lầy hay là những cái đoạn đường đèo dốc. Nhưng với chiếc xe này thì bánh sau chỉ còn nhiệm vụ đẩy lực, đẩy cái xe đi, bánh trước lúc đấy chỉ là đánh lái thôi. Chính cái tính năng đó cũng giúp cho tôi thực hiện rất là trọn vẹn cái hành trình này và vượt qua được những cái cung đường off-road cực kỳ khó khăn. Và tôi dám chắc chắn rằng nếu một chiếc xe cầu trước thì không bao giờ có thể vượt qua được cung đường như thế luôn. Từ huyện Trùng Khánh chúng tôi đi vào trong bản trường Tân Phong thì xuyên qua một con đường rừng, chỉ có đoạn đầu là đường bê tông thôi, còn cái đoạn sau thì hoàn toàn là đường đất. Mà trời hôm đấy thì mưa, những cái vũng bùn này, những cái lầy để lại trên đường rất là lớn và chiếc xe đã vượt qua được hết. Có những lúc cái bánh sau nó phải trượt đi, nhưng mà sau đấy thì vẫn có thể lên được tới cái điểm trường nằm trên một cái đỉnh núi rất là cao, nhìn xuống cả một thung lũng rất là đẹp. Chúng tôi đã trao quả ở đó. Thì tay lái trợ lực thủy lực ở trên chiếc Innova này nó có thể là hơi nặng nề một chút ở trong đường phố, nhưng mà tới cái đường đèo và đường off-road thì lại cho cái cảm giác cực kỳ chân thật. Các bạn đặt góc bánh xe ở đâu, đặt bánh xe ở đâu là các bạn có thể cảm nhận lái ở đấy luôn. Nó rất là chân thật, nó giúp cho tôi có thể đặt bánh xe chính xác trên những cái đoạn đường bùn lầy như thế. Thêm nữa thì cái camera lùi trên chiếc xe và cảm biến xung quanh xe cũng rất hữu ích khi mà tôi phải xoay sở ở trong cái điều kiện đường rừng mà cực kỳ chật như thế, khi phải quay đầu xe ở những điều kiện cực kỳ chật, hay là khi mà phải lùi xe ở cái bãi này thôi, khi mà hai bên rất là nhỏ tôi cũng phải lùi xuống thì tôi quan sát rất là dễ. Những cái tiện ích đấy của xe nó giúp cho tôi đi off-road dễ hơn. Còn trên địa hình đường đèo dốc thì sao? Gần 1000 km đường chúng tôi đã vượt qua thì có phải đến 80% là đường đèo dốc, trong đó có những cung đèo cực kỳ hiểm trở mà tôi chia sẻ với các bạn. Đèo Mã Phục này, đèo Khao Cốc Trà 15 tầng ở Thông Nông nối sang Bảo Lạc này, rồi rất nhiều những cung đèo nối từ Bảo Lâm xuống Na Hang nữa. Rất là khó khăn, rất là cao với những góc cua cực kỳ gắt và cái độ chênh lệch giữa các góc cua này nó rất là lớn. Thì một lần nữa chiếc Innova Venturer lại giúp chúng tôi có thể dễ dàng vượt qua những cung đèo đấy. Mặc dù có những lúc cái hệ thống hộp số hoạt động hơi bị chậm, nó khiến cho bạn nếu mà lái xe có thể chưa quen lắm thì sẽ bị hơi bị chững lại một tí, sau đó mới vọt lên. Nhưng mà chính cái chế độ Power Mode trên chiếc xe này thì lại khắc phục được cái nhược điểm đó. Và các bạn nên kích hoạt chế độ Power Mode này khi các bạn sử dụng nó trên cái điều kiện đường đèo dốc hoặc là trên điều kiện đường off-road, khi nó tối ưu cái sức kéo của chiếc xe để mà tăng cái sức kéo tốt hơn. Thì hệ thống khung gầm của Innova Venturer thì là dạng khung gầm rời, cũng như hệ thống giảm xóc sau là dạng liên kết đa điểm. Chính cái hệ thống giảm xóc sau này nó cũng là ưu điểm so với những chiếc MPV khác, tức là MPV đàn em khác đấy. Trong khi những chiếc MPV đó thì sử dụng hệ thống treo sau là dạng thanh dầm chịu xoắn thôi, với lò xo cuộn hai bên thôi. Thì cái hệ thống đó là hệ thống giảm xóc cực kỳ đơn giản. Nó sử dụng cho trên những chiếc sedan hạng B, hạng A, sử dụng điều kiện tốt, tức là điều kiện đường xá vận hành tốt thì rất ok. Nhưng còn khi mà vào điều kiện đường đèo dốc hoặc đường xấu thì đi nó mệt lắm, nó mệt hơn nhiều. Chính hệ thống giảm xóc trên chiếc xe này giúp cho tôi đổ đèo, ôm cua và những người trên xe thì cảm thấy cực kỳ chắc chắn và không có hiện tượng chòng chành. Hệ thống cầu sau cũng cực kỳ ưu điểm trên đường đèo dốc, rõ ràng rồi. Bởi vì dẫn động cầu trước vừa lái vừa kéo, làm sao mà khỏe bằng việc dẫn động cầu sau, một thằng để đẩy và một thằng chỉ việc đánh lái thôi. Rất là ưu điểm ở chỗ đó. Chính vì thế mà chúng tôi là tải rất nhiều, chở người trên xe, chở thêm đồ từ thiện, chở thêm thuyền nữa và vẫn có thể vượt qua được rất nhiều những cung đèo như thế. Còn sự vận hành của chiếc Innova Venturer này trên đường cao tốc và xa lộ thì sao? Khi các bạn di chuyển tốc độ cao thì tay lái rất là ổn định và chắc chắn. Hệ thống treo của chiếc xe hoạt động tốt, không có cảm giác chòng chành khi mà tôi lách những chiếc xe để vượt lên. Nói chung là rất là ổn định. Cách âm thì tôi không đánh giá cao chiếc Innova này, bởi vì là mặc dù cách âm về gió tốt này,
cách âm về gầm sàn tốt, nhưng mà cách âm từ khoang máy và cách âm từ cái tiếng po dội vào thì cần phải cải thiện. Về khả năng tăng tốc thì bởi vì nó là một chiếc MPV, nó là một chiếc xe đa dụng, chính vì thế mà cái khả năng tăng tốc của chiếc xe ở mức vừa phải. Khi mà tôi tăng tốc để vượt các xe khác thì tôi sử dụng cái chế độ Power Mode, nó sẽ giúp cho các bạn tăng tốc nhanh hơn, tối ưu cái sức mạnh của động cơ hơn. Và cái hộp số trên chiếc Venturer này nó chuyển số hơi chậm, nên là các bạn sẽ cảm giác cái độ gầm máy lên một chút, rồi sau đấy nó mới chuyển số, hoặc là cái vòng tua máy nó tăng cao lên thì lúc đó chiếc xe mới chuyển số. Thì mặc dù là cái cách âm khoang máy chưa thực sự tốt lắm, cái tăng tốc chưa thực sự phấn khích, nhưng mà chiếc Innova Venturer lại có hai chế độ lái khác nhau, Eco và Power Mode. Dĩ nhiên là ở giữa đó là chế độ bình thường. Thì khi các bạn di chuyển trên đường cao tốc, đường xa lộ thì các bạn có thể bật chế độ Eco Mode lên. Lúc đó thì chiếc xe sẽ hoạt động êm ái hơn và cái lượng nhiên liệu tiêu thụ cho xe là được tối ưu nhất. Và khi mà các bạn phải di chuyển trên đường đèo dốc, đồi núi, những cái đoạn đường bùn lầy off-road mà cần cái sức mạnh lớn của xe chẳng hạn, thì lúc đấy hãy bật chế độ Power Mode lên, hoặc là sử dụng chế độ số tay là số S. Và cuối cùng thì tôi trở lại với sự vận hành của chiếc Innova Venturer này trên điều kiện hình đường phố. Mặc dù cái tay lái trợ lực thủy lực của chiếc Venturer này cho cảm giác hơi nặng nề so với tay lái trợ lực điện, nhưng mà các bạn cũng dễ dàng xoay trở nó, cảm giác rất là thật. Cái bán kính vòng quay của chiếc xe nó chỉ có 5,4 m thôi, tức là nó chỉ dài hơn khoảng 20 cm so với những chiếc xe MPV cỡ nhỏ khác. Chính vì thế mà tôi cũng dễ dàng xoay trở nó, quay đầu nó trên những cái đoạn đường chật hẹp. Camera lùi phía sau hiển thị rất rõ ràng trên cái màn hình 8 inch trung tâm, có cả các cái vạch chia khoảng cách luôn, nhìn rất là dễ. Cảm biến cảnh báo va chạm xung quanh xe cả trước cả sau cũng giúp cho tôi có thể xoay trở rất là dễ trong bãi đỗ, trong những cái lúc mà đường phố rất là đông. So với những cái đàn em MPV khác trên thị trường thì Innova Venturer được trang bị rất nhiều các tính năng an toàn. Và bây giờ các bạn hãy cùng tôi nhìn lại nội ngoại thất của chiếc Innova Venturer. Thì đây là một phiên bản đặc biệt của mẫu xe Innova. Các bạn có thể thấy sự khác biệt của cái phiên bản này so với phiên bản G, phiên bản V ở những cái bộ ốp quay thể thao xung quanh xe. Ví dụ như là phần đầu xe thì các bạn nhìn thấy hệ thống đèn chiếu gần LED dạng bóng chiếu, đèn chiếu xa thì halogen phản xạ đa chiều, và đèn chiếu sương mù thì cũng dạng LED luôn, với những cái hốc đèn xi nhan thì được đặt ở phía dưới này, nhìn nó rất là góc cạnh. Các bạn nhìn thấy toàn bộ phần đầu xe nó mang hơi hướng trẻ trung hơn, không còn những cái vẻ già cỗi hay là trung niên của những chiếc xe Innova cũ nữa. Bởi vì cái khách hàng mà Toyota muốn hướng tới đối với mẫu xe này là những người trẻ hơn. Lùi về phía hông xe thì gương chiếu hậu của xe được mạ chrome ở phía phần trên và cũng tích hợp đèn báo rẽ chỉnh gập điện. Đặc biệt là cái vành ốp bánh xe đây các bạn, kéo dài từ cái cản trước của xe qua cái vòm lốp kéo dài ra tới bao lê và cả bánh sau nữa. Ngay trên cái cửa này cũng thế này, cũng có một cái tấm ốp luôn. Thì cái này thì như tôi đã nói với các bạn rất là nhiều lần rồi, thì nó có rất là nhiều tác dụng. Thứ nhất là nó vừa tạo cái vẻ thể thao, cái vẻ khỏe khoắn cho chiếc xe. Nó cũng ngăn đất đá bắn từ lốp bắn lên cái thành của xe nữa, ngăn bùn nữa. Ra về phần đuôi xe thì các bạn nhìn thấy một cái sự vuông vức hơn, một cái sự trẻ trung trên chiếc Innova với những cái chi tiết mạ chrome đây như này ở cái hốc đèn sau, rồi cụm đèn hậu và đèn phanh trên cao. Bên này thì có cái chữ Venturer với chữ R màu đỏ đây các bạn. Nó nhìn nó rất là cũng là thể thao đấy. Cản sau cũng đẹp và xe cũng được trang bị các cảm biến ở trước và sau, cũng như là camera lùi ở đây để các bạn có thể dễ dàng xoay trở trong điều kiện chật hẹp. Bởi vì Toyota Innova là một chiếc xe MPV hạng trung đúng nghĩa, chính vì thế mà nó sở hữu cái không gian nội thất đủ rộng cho 7 đến 8 người ngồi. Và bây giờ thì các bạn hãy cùng tôi khám phá cái tiện ích trong không gian nội thất như nào nhé. Đầu tiên thì ghế đi. Ghế của Innova Venturer là dạng ghế nỉ thôi các bạn, không phải là ghế da. Thì ghế nỉ này thì như tôi nói với các bạn rất nhiều lần rồi là nó có ưu nhược điểm riêng. Ưu điểm ví dụ như là không có mùi này, rồi là bền này,
Rồi mùa đông ngồi ấm, nhưng nhược điểm thì khó lau chùi và cà phê đổ vào thì nó cũng khó và cảm giác nó kém sang trọng hơn so với ghế da. Tới cái phần khoang lái ở đây, các bạn nhìn thấy tôi ngồi ở đây. Tôi không thắt dây an toàn bởi vì tôi đang ngồi đứng yên thôi. Ở đây thì vô lăng được thiết kế hiện đại, bọc da, có ốp gỗ ở đây luôn. Và trên vô lăng thì cũng được tích hợp các phím bấm chức năng. Bên này là hệ thống giải trí, bên này là điều khiển cái màn hình, các cái thông tin trên màn hình của đồng hồ trước người lái đây. Rất tiếc là chiếc Innova Venturer này thì cũng không có cái trang bị cruise control, tức là ga tự động đấy. Ở đây có nhiều cái tiện ích ở trong xe, ví dụ như ở đây là một cái giá để cốc ở đây, ngay bên người lái đây các bạn. Đó, các bạn có thể để cốc ở đây và gió lạnh điều hòa thổi ra đây thì rất là mát. Rồi ngay cả cái chức năng lên kính, xuống kính trên xe cũng rất là hữu dụng cho người dùng, khi mà cả 4 cái vị trí lên kính đều là một chạm thôi. Cái phiên bản Venturer của Innova thì cũng được trang bị cái chìa khóa thông minh và cái bỗng bằng nút bấm đây các bạn. Đấy, cái bảng đồng hồ trước đây với đồng hồ đo vòng tua máy động cơ, đồng hồ đo tốc độ, đồng hồ xăng và cái màn hình trung tâm hiển thị đầy đủ các thông tin cần thiết cho người lái đây. Cái phiên bản này thì có hệ thống đèn tự động thôi, chứ hệ thống gạt mưa thì vẫn là gạt mưa cơ thôi các bạn. Gương thì cũng là gương cơ bình thường thôi. Nhưng mà cái góc chữ A này thì tôi thấy là cũng thoáng, và trong quá trình mà chúng tôi trải nghiệm thì tôi rất dễ dàng quan sát, bởi vì nó có một cái ô kính nhỏ ở đây nữa này để các bạn có thể dễ dàng nhìn thấy. Cái bảng táp lô trên chiếc Innova Venturer này thì tôi đánh giá là khá hiện đại và sang trọng, với những cái chi tiết ốp vân gỗ tương ứng với trên cả vô lăng, nhìn rất là đẹp. Với đây này, những cái đường mạ chrome kéo dài từ cái hốc gió điều hòa bên này kéo dài sang bên kia nữa luôn. Và bên này cũng có một cái khay chứa cốc ở ngay trước cửa gió điều hòa đấy các bạn. Ở đây ngay bên cạnh nó là một cái ngăn chứa đồ lạnh ở đây, thì các bạn có thể để những cái lon nước ở đây để dùng cho mùa hè rất là mát. Trở lại với hệ thống giải trí cũng như là cái bệ điều khiển trung tâm của chiếc Innova Venturer, thì trung tâm nhất là một cái màn hình giải trí 8 inch đa kết nối. Hệ thống điều hòa là tự động, 2 vùng độc lập riêng các bạn nhé, 2 vùng độc lập cả phía trước và phía sau luôn. Có cửa gió cho tất cả các hàng ghế luôn, cho nên rất là mát. Mùa hè mà đi ở Việt Nam thì cực kỳ hữu ích. Ngay phía dưới này là cái phím bấm của tắt hệ thống chống trượt và 2 chế độ lái Eco Mode và Power Mode. Lùi xuống phía dưới thì chiếc Innova Venturer có rất nhiều các hốc chứa đồ. Ở đây là một cái khay lớn này, trước cần số có 2 khay nhỏ, ở đây là một khay chứa cốc nữa. Và phía trong này là một cái ổ 12V. Nhưng mà tôi lại không thấy bất cứ một cái cổng USB nào ở ngay phía trước bảng táp lô này cả. Mà cổng USB của chiếc xe này được bố trí ở cái bệ tì tay này đây các bạn. Đây, nó ở phía sau của bệ tì tay ở đây. Thì các bạn cũng có thể kết nối trực tiếp với các màn hình này thông qua cái Apple CarPlay hoặc là Android Auto. Bệ tì tay với cái hốc chứa đồ phía dưới ở đây cũng rất là tiện ích cho mọi người. Đây, hàng ghế thứ hai đây các bạn. Tôi sẽ ngồi thử hàng ghế thứ hai. Mấy ngày vừa rồi thì tôi lái xe thôi, tôi không được ngồi, bây giờ tôi mới ngồi thử hàng ghế thứ hai. Đây là đang ở chế độ đẩy kịch cái hàng ghế thứ hai ra phía sau đây. Thì cực kỳ thoải mái. Khoảng đầu gối lên hàng ghế trước khoảng hơn 20 cm nữa. Có cả bàn luôn, bàn làm việc ở đây luôn các bạn. Rất là hữu ích. Với cái chiều dài cơ sở của chiếc Innova Venturer này là 2,75 m. Chính vì thế mà cái khoảng cách này tôi thấy rất là rộng rãi. Bệ tỉ tay trung tâm thì vẫn có thôi. Giá để cốc thì lại được ẩn ở đây, các bạn phải bấm thì nó mới ra. Đây. Còn khi mà tôi thử kéo cái hàng ghế thứ hai này lên kịch đi, đó là như thế này, thì tôi ngồi lại vẫn cực kỳ thoải mái, rộng rãi và thoải mái đấy các bạn. Ở đây thì có cổng 12V ở đây và duy nhất một cổng USB nằm ở đây. Đây có một cái chi tiết được ốp vân gỗ, nó tương đồng với cái trên cái bảng táp lô của xe, nhìn cũng khá là sang trọng và hay ho. Phần trần xe đây thì hệ thống điều khiển điều hòa cho hàng ghế thứ hai, và ở đây nữa nếu các bạn để ý thấy có một cái phím bấm là đèn. Innova Venturer nó có một cái hệ thống đèn viền ở đây, nhìn đèn ban đêm ấy, ban đêm nhìn nó đẹp lắm các bạn. Nó thay đổi màu ở đây này, các bạn có thể điều khiển cái cường độ ánh sáng của chiếc đèn ở đây. Ban đêm nhìn đây giống như một cái vòm trời ấy, rất là đẹp. Dĩ nhiên là cái này thì không được trang bị cửa sổ trời rồi.
một chi tiết cực kỳ tiện ích trong cái việc thiết kế hàng ghế trên chiếc Innova Venturer này, đó chính là việc thiết kế kiểu giật cấp. Các bạn có thể nhìn thấy hàng ghế lái thấp nhất đến hàng ghế thứ hai và hàng ghế thứ ba. Hàng ghế thứ hai này cảm giác ngồi rất là cao. Chính vì cái thiết kế này cho nên là các bạn ngồi hàng ghế thứ hai này có thể quan sát ở phía trước rất là dễ dàng, ngay cả đối với những người có tầm vóc không phải là cao lắm. Đó cũng là một cái chi tiết thiết kế rất là hay ho trên chiếc xe này. Và cái hàng ghế thứ hai của chiếc Innova Venturer thì cũng ngả được đây các bạn. Đây, các bạn có thể ngả ra để có thể ngồi thoải mái khi mà không sử dụng tới hàng ghế thứ hai, thậm chí là ngả hẳn kiểu như này, gần như là nằm luôn, thoải mái lắm. Thế còn hàng ghế thứ ba thì sao? Bây giờ các bạn hãy cùng tôi khám phá nó xem có rộng rãi không nhé. Ở đây tôi cao khoảng 1m72, nặng khoảng 65 cân. Ngồi đây, cái bệ này phải nấc nó lên, bệ tựa đầu ở đây, có cả cái tựa đầu cho hàng vị trí thứ ba nữa. Và tôi ngả cái hàng ghế thứ ba của chiếc Innova Venturer này thì ngả được các bạn nhé. Đấy, thay đổi độ cao. Tôi thử ngả hết cỡ xem. Ngả hết cỡ là đây, như này. Tôi ngồi như này thì cũng thoải mái. Đầu gối tôi vẫn không chạm vào hàng ghế thứ hai đâu. Thì chứng tỏ là cái vị trí cái hàng ghế thứ ba này các bạn cũng đủ chỗ cho 3 người lớn có thể ngồi được. Nhưng mà đẹp nhất vẫn là 2 người lớn, còn tuyệt vời nhất thì vẫn là 2 trẻ em thôi. Cửa gió điều hòa cũng có luôn cho hàng ghế thứ ba. Bên này có cả cái hộc đựng cốc này, bên kia cũng có cái giá để cốc nữa, rất là tiện ích. Cái ô thoáng ở chỗ hàng ghế thứ ba cũng rất là thoáng, các bạn có thể ngồi để ngắm cảnh ra phía ngoài mà không bị tù túng lắm. Đó, rất là rộng luôn. Mặc dù cái phiên bản này thì không được trang bị cốp điện, nhưng mà cái khoảng cao của cái cốp sau rất là rộng. Đây các bạn, tôi thấy cao 1m72 mà còn hơn 20cm nữa, tức là phải gần 2m. Tức là rất thoải mái để cho các bạn xếp đồ. Còn nhiều chiếc xe khác kiểu như cỡ 5+2 thì cái trần này nó bị thấp này, nên lúc các bạn xếp đồ sẽ bị cấn đầu. Các bạn là cao khoảng 1m8 thì dễ bị cấn kiểu như này. Bây giờ cái không gian chứa đồ, khi mà tôi dựng hết hàng ghế thứ ba lên đây các bạn, tôi thử để một chiếc vali xách tay trên máy bay đây. Nếu mà để sát vào đây thì sẽ để được khoảng 3 cái vali xách tay máy bay, và còn khoảng tầm 15cm để ở ngoài này nữa, cũng như phía trên này nữa. Khá là thoải mái cho những cái hành trình. Và bây giờ thì tôi sẽ gập cái hàng ghế thứ ba lại để gia tăng cái không gian chứa đồ. Thông thường những chiếc xe khác ấy, thì các bạn chỉ có thể gập phẳng xuống thôi, mà không thể gập sang hai bên như này được. Nhưng mà đối với chiếc Innova này thì có thể gập kiểu này. Thì lúc đấy các bạn có thể để những cái vật dụng mà nó có cái chiều cao lớn ấy, xuống đây, lên đây được. Còn nếu mà gập phẳng ấy, thì cái độ cao ở đây thì cái khoảng tầng cao này sẽ bị hạn chế hơn. Đó, như thế này khá là rộng rãi nhá. Bây giờ tôi thử ngồi vào đi. Chắc là phải chứa được cái này phải tầm 4-5 người để có thể ngồi được ở đây. Điều này thì làm vui cho các bạn vậy thôi, để minh họa cái không gian chứa đồ của chiếc Innova Venturer này là rất lớn. Tự chung lại thì với cá nhân tôi thấy Innova Venturer là một chiếc xe MPV đa dụng đúng nghĩa luôn, giúp cho chúng tôi vượt qua rất nhiều những đoạn đường đèo dốc, cái đèo Khao Cốc Trà, hay mọi người còn gọi là đèo Mẻ Pia đấy, 15 tầng với 14 khúc quanh cực kỳ uốn lượn quanh co, cũng như là rất nhiều những cái đoạn đường off-road, những đoạn đường đèo dốc, tất cả những cái đoạn đường khác. Chiếc xe cùng với chúng tôi đã vượt qua tất cả. Innova Venturer phù hợp với những người trẻ, những gia đình mong muốn một chiếc xe đa dụng, ưu tiên về cái khả năng chuyên chở, về cái khả năng đi các địa hình khác nhau. Và đặc biệt là cái thiết kế của cái phiên bản này nó cũng trẻ trung, nó cũng thể thao. Các công ty cũng có thể sử dụng chiếc xe này để làm chở nhân viên, đặc biệt là các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực lữ hành của du lịch ấy. Hành trình trải nghiệm chiếc Innova Venturer với gần 1000 km qua rất nhiều những địa hình khác nhau, chúng tôi đã trao yêu thương, đã được trải nghiệm xuồng máy trên dòng sông Quây Sơn. Xin khép lại tại đây. Điều chúng tôi muốn chia sẻ với các bạn là hãy trao yêu thương khi còn có thể, và hãy đi chơi thật nhiều lên. Mùa hè sắp tới rồi, sử dụng những chiếc xe đa dụng như thế này mà chở cả gia đình đi chơi, đi núi, đi biển,
đi rừng thì rất là tuyệt vời. Và các bạn nhớ đừng quên like, share và subscribe kênh Vietnam Road Trip để không bỏ lỡ bất cứ một clip nào trong tương lai của chúng tôi. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn.